Tiêu Chiến tặng hoa hồng cầu hôn Dương Tử thật lãng mạn, khiến toàn mạng nổ tung. Mình sẽ viết liền mạch, dài, giàu cảm xúc, thiên về tự sự lãng mạn, đúng tinh thần bạn thích nhé. Bài dưới đây đọc như một câu chuyện chảy liên tục, không chia mục, không gạch đầu dòng. Khoảnh khắc ấy đến rất nhẹ, nhẹ đến mức nếu không chú ý, người ta có thể tưởng đó chỉ là một buổi tối bình thường như bao buổi tối khác. Không có pháo hoa rực rỡ, không có sân khấu hào nhoáng, không có tiếng nhạc vang dội át đi nhịp tim, chỉ có ánh đèn dịu dàng, không gian đủ yên tĩnh và một bó hoa hồng đỏ thắm được Tiêu Chiến nâng niu trong tay. Từng cánh hoa như mang theo cả những tháng năm lặng lẽ mà anh đã cất giữ trong lòng. Tiêu Chiến đứng đó, không nói ngay, anh nhìn Dương Tử rất lâu, ánh mắt không né tránh, không che giấu. Đó là ánh nhìn của một người đã suy nghĩ đủ nhiều, đã do dự đủ lâu, và cuối cùng chọn bước tới. Bó hoa hồng trong tay anh không phải kiểu sắp xếp cầu kỳ, nhưng mỗi bông đều tươi mới, đỏ rực giống như cảm xúc mà anh dành cho người con gái đang nhìn Tiêu Chiến, rồi nhìn lại chính mình trong khoảnh khắc ấy. Cô nhớ đến những ngày cả hai quen biết, nhớ những lần cùng nhau làm việc đến khuya, nhớ những buổi trò chuyện ngắn ngủi nhưng đủ để hiểu nhau thêm một chút. Mọi ký ức chồng lên nhau, tạo thành một dòng cảm xúc khiến cô không thể kìm nén. Bó hoa hồng ấy không chỉ là hoa, nó là lời xin lỗi cho những lần không kịp ở bên, là lời cảm ơn cho sự thấu hiểu thầm lặng, là lời hứa cho những ngày chưa đến. Tiêu Chiến không nói nhiều về tương lai xa xôi, anh chỉ nói về hiện tại, về mong muốn được nắm tay cô mỗi ngày, được cùng cô đi qua những điều giản dị nhất. Chính sự giản dị ấy lại trở thành điều lãng mạn nhất. Xung quanh họ, không khí lặng đến mức có thể nghe thấy tiếng tim đập. Những người chứng kiến đều không dám lên tiếng, sợ phá vỡ khoảnh khắc mong manh ấy. Dương Tử cúi xuống, nhận lấy bó hoa hồng, mùi hương dịu nhẹ lan tỏa, khiến mắt cô cay cay. Cô gật đầu, rất khẽ, nhưng đủ để Tiêu Chiến hiểu. Nụ cười của anh lúc ấy không ồn ào, không phô trương, mà là nụ cười nhẹ nhõm, như thể cuối cùng cũng đã nói ra được điều quan trọng nhất đời mình. Khoảnh khắc ấy nhanh chóng lan truyền, dù ban đầu chỉ là vài hình ảnh mờ, vài dòng chia sẻ ngắn ngủi, nhưng internet lập tức bùng nổ. Người hâm mộ không chỉ bàn tán về việc cầu hôn, mà còn nói về bó hoa hồng, về cách Tiêu Chiến chọn hoa thay vì những món quà xa xỉ. Nhiều người nói rằng, trong thế giới nơi mọi thứ đều dễ bị phóng đại, một bó hoa hồng lại trở thành biểu tượng của sự chân thành hiếm có. Cả đêm hôm đó, mạng xã hội không ngủ, những lời chúc thêm sự chứng minh. Chỉ cần biết rằng, từ khoảnh khắc ấy, họ đã chọn cùng nhau bước sang một chương mới. Và có lẽ, điều làm màn cầu hôn ấy trở nên lãng mạn không nằm ở việc nó gây chấn động đến đâu, mà nằm ở cảm giác ấm áp mà nó để lại. Một bó hoa hồng, một cái gật đầu, một lời hứa giản dị. Giữa muôn vàn ồn ào của thế giới, Tiêu Chiến và Dương Tử đã chọn yêu nhau theo cách rất riêng, rất chậm, nhưng đủ sâu để khiến người chứng kiến không thể nào quên. Sau khoảnh khắc Dương Tử gật đầu, mọi thứ không lập tức vỡ òa như người ta vẫn thường tưởng tượng về một màn cầu hôn. Không có tiếng reo hò ầm ĩ, không có những cái ôm chen lấn, chỉ có một khoảng yên rất dài, đủ để cả hai thật sự cảm nhận rằng quyết định vừa rồi không phải là mơ. Tiêu Chiến đứng dậy chậm rãi, vẫn giữ bó hoa hồng trong tay, như thể sợ rằng nếu buông ra, khoảnh khắc này sẽ tan biến. Anh khẽ ôm Dương Tử vào lòng, cái ôm không quá chặt nhưng đủ chắc chắn để truyền đi cảm giác an tâm mà anh muốn dành cho cô từ nay về sau. Dương Tử tựa đầu vào vai anh, nước mắt lặng lẽ rơi, thấm vào lớp áo tối màu. Đó không phải là những giọt nước mắt của sự bất ngờ, mà là của sự giải tỏa. Bao nhiêu năm đứng trước ống kính, bao nhiêu lần phải tỏ ra mạnh mẽ, cuối cùng cũng có một khoảnh khắc, cô được phép yếu lòng mà không cần che giấu. Tiêu Chiến không nói gì, chỉ nhẹ nhàng vỗ về, như cách anh vẫn luôn làm mỗi khi cô mệt mỏi. Chính sự quen thuộc ấy khiến mọi thứ trở nên thật đến nao lòng. Bó hoa hồng sau đó được đặt sang một bên, nhưng sự hiện diện của nó vẫn rất rõ ràng. Những cánh hoa đỏ như ghi nhớ từng lời nói, từng nhịp thở trong khoảnh khắc ấy. Có người sau này kể lại rằng, Tiêu Chiến đã chọn số lượng hoa đúng bằng số năm cả hai quen biết. Một chi tiết rất nhỏ, nhưng khi được hé lộ, lại khiến người nghe không khỏi sững sờ. Hóa ra, sự lãng mạn của anh không nằm ở những điều phô trương, mà ở cách anh âm thầm ghi nhớ những mốc thời gian mà người khác dễ dàng bỏ quên. Khi tin tức bắt đầu lan ra, phản ứng của người hâm mộ cũng diễn ra rất chậm, chậm hơn những cơn bão thường thấy. Ban đầu là sự ngỡ ngàng, rồi đến xúc động, và cuối cùng là chúc phúc. Rất nhiều người nói rằng họ không bị choáng ngợp bởi hành động cầu hôn, mà bị chạm đến bởi ánh mắt Tiêu Chiến khi nhìn Dương Tử, và nụ cười vừa run vừa hạnh phúc của cô khi nhận bó hoa. Đó là những biểu cảm không thể diễn, không thể dàn dựng. Suốt đêm hôm ấy, mạng xã hội gần như không ngủ, nhưng thay vì tranh cãi, người ta kể lại câu chuyện theo cách dịu dàng hơn. Có người viết rằng, họ đã theo dõi Tiêu Chiến từ những ngày đầu chật vật, chứng kiến anh trưởng thành từng bước, và hôm nay nhìn thấy anh quỳ xuống với bó hoa hồng trong tay, họ cảm thấy như chính mình cũng vừa đi qua một chặng đường rất dài. Có người lại nói rằng, Dương Tử xứng đáng với sự trân trọng ấy, bởi cô chưa bao giờ ngừng tin vào những điều giản dị giữa thế giới quá nhiều biến động. Về phía hai nhân vật chính, sau màn cầu hôn,
họ chọn cách lặng lẽ rời đi, không trả lời phỏng vấn ngay, không xuất hiện trước truyền thông. Họ muốn giữ lại cho mình một đêm thật trọn vẹn, không bị chia nhỏ bởi những ánh đèn flash. Trong không gian riêng tư ấy, Tiêu Chiến pha trà, Dương Tử ngồi đối diện, bó hoa hồng được đặt ở giữa, như một minh chứng im lặng nhưng đầy sức nặng. Họ nói về những ngày sắp tới, không quá xa, không quá lớn, chỉ là những dự định rất đời thường, một bữa sáng cùng nhau, một buổi tối không lịch trình, một nơi có thể gọi là nhà. Có lẽ, chính những điều giản dị ấy mới là phần lãng mạn nhất của câu chuyện. Không phải khoảnh khắc cầu hôn khiến người ta nhớ mãi, mà là cảm giác an yên sau đó. Cảm giác rằng cuối cùng, giữa bao nhiêu lựa chọn, Tiêu Chiến và Dương Tử đã chọn nắm tay nhau, không phải vì sự kỳ vọng của ai khác, mà vì họ thật sự muốn. Và rồi, khi thời gian trôi qua, khi bó hoa hồng dần khô lại, khi những tin tức mới xuất hiện, câu chuyện về màn cầu hôn ấy vẫn được nhắc đến bằng giọng kể rất nhẹ, như một kỷ niệm đẹp, như một minh chứng rằng tình yêu không cần phải ồn ào để trở nên đáng nhớ, chỉ cần đủ chân thành, đủ kiên nhẫn và đủ dũng cảm để nói ra vào đúng khoảnh khắc. Dương Tử ở lại một mình trong căn phòng khi mọi âm thanh bên ngoài đã lắng xuống. Thành phố về khuya yên tĩnh hơn cô tưởng, như thể cũng đang cố nhường chỗ cho cảm xúc đang dâng lên trong lòng cô. Ánh đèn vàng dịu hắt xuống chiếc bàn nhỏ nơi bó hoa hồng được đặt ngay ngắn, từng cánh hoa đỏ sẫm lại trong bóng tối, không còn rực rỡ như lúc ban đầu nhưng lại mang một vẻ đẹp rất khác, trầm lắng và sâu hơn. Cô ngồi xuống trước bó hoa, không vội chạm vào, chỉ nhìn thôi, rất lâu, như thể sợ rằng nếu chạm vào, mọi thứ sẽ tan ra, trở thành một giấc mơ ngắn ngủi. Trong khoảnh khắc ấy, những hình ảnh ban nãy bỗng ùa về rõ ràng đến lạ. Ánh mắt Tiêu Chiến khi quỳ xuống, giọng nói trầm nhưng run nhẹ, cách anh đặt bó hoa vào tay cô cẩn thận như đặt một điều vô cùng quý giá. Dương Tử đưa tay lên ngực mình, nơi nhịp tim vẫn chưa hoàn toàn trở lại bình thường. Cô cúi xuống, khẽ chạm vào một cánh hoa, cảm giác mềm mại và mát lạnh khiến lòng cô dịu lại. Mùi hương hoa hồng không nồng, rất nhẹ, nhưng đủ để khơi dậy một cảm giác quen thuộc. Cô chợt nhận ra rằng, suốt cả buổi tối mình đã mỉm cười nhiều hơn tất cả những ngày trước đó cộng lại. Một nụ cười không cần giữ hình tượng, không cần kiểm soát góc mặt, chỉ là mỉm cười vì hạnh phúc. Dương Tử nhặt tấm thiệp nhỏ gắn giữa bó hoa lên, nét chữ không quá cầu kỳ, nhưng rất quen. Cô đọc lại từng chữ, dù đã đọc không biết bao nhiêu lần. Những câu chữ giản dị ấy bỗng trở nên nặng trĩu trong lòng cô, bởi cô hiểu rằng để viết ra chúng, Tiêu Chiến đã phải suy nghĩ rất lâu. Cô áp tấm thiệp vào ngực, nhắm mắt lại, hít một hơi thật sâu, để cảm xúc lan tỏa chậm rãi. Có một khoảnh khắc, nước mắt rơi xuống mà cô không hề nhận ra, không phải vì buồn, mà vì quá đầy những kỷ niệm, đầy những do dự đã qua, đầy cả sự an tâm lần đầu tiên xuất hiện rõ ràng đến thế. Cô nghĩ về con đường phía trước, về những điều chưa biết, và kỳ lạ thay, cô không còn cảm thấy sợ, bởi bó hoa hồng trước mặt không chỉ là lời cầu hôn, mà là lời nhắc rằng cô không còn phải bước đi một mình nữa. Dương Tử khẽ cười, lau nước mắt, rồi cẩn thận sắp xếp lại bó hoa. Cô chọn một chiếc bình thủy tinh trong suốt, đổ nước vào, đặt từng cành hoa vào đó, rất chậm, rất tỉ mỉ, như thể mỗi động tác đều mang ý nghĩa riêng. Khi bó hoa đã yên vị, cô lùi lại một bước, nhìn tổng thể, lòng bỗng thấy bình yên đến lạ. Đêm ấy, trước khi đi ngủ, Dương Tử quay lại nhìn bó hoa thêm một lần nữa. Ánh đèn phản chiếu lên những cánh hoa, tạo thành một sắc đỏ dịu dàng. Cô thì thầm rất khẽ, như nói với chính mình, rằng từ hôm nay, mọi thứ đã khác, không ồn ào, không phô trương, nhưng đủ để cô nhớ mãi. Và trong khoảnh khắc ấy, Dương Tử hiểu ra một điều rất đơn giản, hạnh phúc không phải là khi cả thế giới chứng kiến, mà là khi ở một mình, đối diện với một bó hoa hồng, cô vẫn cảm thấy tim mình ấm lên, vẫn tin rằng lựa chọn vừa rồi là đúng, chỉ cần như vậy thôi, đã là trọn vẹn.